Ok, xin chào mọi người, thì mình là Tuấn đây. Hôm nay thì mình có một buổi cà phê với lại Thông nè. Và gần đây thì Thông có nói với mình là ở đây có một cái trại cá guppy cũng khá là hấp dẫn. Cho nên là hôm nay mình quyết định mình quay cho các bạn xem ha. Thì hôm nay em sẽ dẫn anh tới trại cá của anh em. Thì trại cá này bây giờ hiện tại cũng đang làm những dòng sọt với những dòng cá cao cấp trên thị trường. Thì Ủa mà làm sao em biết bạn này? thì bạn này thì lúc trước cũng là mua cá của em. Rồi bạn cũng có xin qua trại làm cá rồi với lại mê quá rồi tự nuôi luôn đúng không? Giờ bạn này có kinh nghiệm thì bạn ra mở một cái trại cá nho nhỏ, nói chung là cũng khá là nhiều dòng. Rồi thì bây giờ mình đi vô trại của anh em coi thử ha. Này bạn này Tuấn Anh. Tuấn Anh. Đây này có anh Tuấn beta sale, ảnh qua ảnh quay clip anh em mới đi cà phê về. Ok, chào em là Tuấn beta sale ha. Thì hôm nay anh tới đi cà phê với Thông nè, rồi sẵn ghé tham quan trại của mình xem là nuôi guppy như thế nào, loại gì. Anh quay chia sẻ kinh nghiệm cho các bạn ha. Em mời anh vào. Dạ, mời anh với các bạn theo với em để coi được cái góc đam mê của em ha. Ok. Dạ, thì bên em á thì chủ yếu là làm bằng thùng xốp thôi. Thùng xốp thì ở hai hàng dưới thì em đa phần là form cá bột với lại cá đăng lớn ha. Ở trong đây là cá bột đúng không? Dạ đúng rồi. Nó hơi tối ha, em bật cho anh cái đèn nữa cho các bạn dễ xem. Dạ đây ha. Đã có thì đèn những cái size này á là size chung nè. Size trung ha? Dạ đúng rồi. Còn những khi nào mà chuẩn bị vào cái size form á thì em sẽ cho lên trên. Tức là cái này là vô cái size mà mình chuẩn bị mình xuất đi đúng không? Dạ đúng rồi. Khi mình form lên á thì mình sẽ lựa những con cá nào mà nó đạt tiêu chuẩn á, mình sẽ form lên trên. Dạ. Wow, đẹp quá. Tôi này tên gì em? Dạ, con này là HP Blue. Nó là có cái bụng thủy tinh á nên mình gọi là si thu á anh. Dạ. Wow, đẹp quá. Dòng này sò. Dễ thương hen. Tụi này thì có giá thành cao không? Dạ, cái này thì nó cũng dao động khoảng tầm từ 2 tới 300 thôi anh. 2 tới 300 thôi. Dạ đúng rồi. Cũng ok ha. Dạ. Nó cũng khá mềm, dễ tiếp cận. Cái này tên đầy đủ của nó em có thể đọc cái tên nhanh được. Dạ. Cái này là HP Blue sọt si thu đi bông. HP Blue sọt si thu đi bông. Cái tên quá dài ha. Nói chung là anh không rành về bảy màu lắm nhưng mà anh thấy nó đẹp. Còn mình còn loại nào nữa ta? Dạ, bên đây á thì cái dòng vây đuôi anh. Cái dòng vây đuôi này thì Blue Tobas Half Moon. Blue Tobas Half Moon. Wow, đẹp quá. Ở đây nó không có bu lại ha, cái này. Dạ đúng rồi. Cái này mình búng nó lại. Đẹp quá nè. Cái tụi này anh thấy nó thịnh hành nè. Đó là nó là cái dòng mà ở trên thị trường á, mình thấy nó nhiều. Nhưng mà ở đây thì cái con cá của bạn nó cái vây đuôi nó rất là lớn các bạn ha, rất là lớn và cái form nó vừa phải nè. Nói chung là dòng này là những cái bạn mà mới chơi hoặc là chơi lâu đều thích á. Blue Tobas nè, đẹp quá. Dạ. Bên đây là Dumbo coi sọt. Dumbo coi siêu sọt. ngắn rồi. Dumbo còn coi ha. Dạ, rồi nó có đầu coi đỏ đỏ anh. Rồi còn sọt nữa. Đẹp quá. Các bạn trong video các bạn thấy có đẹp không? Ở ngoài đây mình thấy rất là đẹp ha các bạn ha. Hình như dòng này là dòng cũng mới em hả? Dạ, cái dòng này thì anh em làm lâu rồi, nhưng mà những cái dòng sọt đó thì mới phát triển bây giờ. Dạ. Sọt tức là người nó ngắn lại ha. Dạ đúng rồi, thân ngắn. Những con này gọi là gần super sọt đó anh, đó là thân siêu ngắn á. Dạ. Ở bảy màu thì nó có một cái là nó khác với beta là cái con cá nó ngắn á, thì sọt á thì người ta sẽ có giá trị cao hơn, còn ở beta thì sọt thì không được, sọt thì không ok lắm. Cho nên là ở bảy màu thì như con sọt này là giá trị nó cao hơn em ạ. Dạ đúng rồi, sọt thì thị trường ưa chuộng hơn. Tại vì do nó khó đẻ anh, cho nên nó sẽ có giá trị hơn. Cái con này nó là Dumbo mà các bạn thấy cái đầu nó đỏ đỏ nè, đầu nó có cái đầu đỏ giống như coi nè, nên ta kêu là Dumbo coi nè. Còn người nó ngắn nên kêu Dumbo coi sọt. Ở cái này thì tỷ lệ mình làm ra được nhiều không ta? Dạ, tỷ lệ mà super sọt nó ăn thì thường trong bầy nó sẽ khoảng tầm 50 cá bột thì khoảng tầm từ 2 tới 3 cặp. 2 tới 3 cặp dạ, thôi? Đúng rồi, còn lại là sẽ là form sọt là nhiều. Dạ. Nên tỷ lệ nó sẽ ra không có được nhiều lắm, cho nên giá thành của nó sẽ vẫn còn cao. Vẫn cao. Dạ đúng rồi. Như vậy là một cặp như vậy thì mình
thương phẩm là mình là bao nhiêu? Nếu mà mình so về cái tiêu chuẩn của nó, tay bơi dài, ở trên lưng của nó full platinum trắng nữa thì dao động khoảng tầm từ 3 tới 400. Còn những con mà không đạt tiêu chuẩn đó thì từ 1 tới 200 cũng có. Dạ đúng rồi. Cũng giá nó cũng tương đối là nói chung là nó cũng không cao mà cũng không phải là thấp lắm. Dạ đúng rồi. Thì nhưng mà đối với lại một cái sản phẩm mà gọi là đẹp như vậy thì anh thấy nó cũng ok, nó cũng ok. Các bạn đừng so sánh với lại những cái 7 màu mà chợ hay là thường thường ha. Đây là những cái sản phẩm mà người lai tạo họ mất rất là nhiều thời gian công sức để mà họ làm ra, cho nên là một cái cặp cá mà để mà về mình sinh sản ra tỷ lệ con cá như vậy nó khó khăn lắm nha. Rồi chút nữa mình sẽ dắt các bạn đi xem những cái loại cá mà nó mềm hơn, nó sinh viên hơn. Dạ đúng rồi. Rồi bây giờ mình đi tiếp với đoạn nào đi. Tiếp tục ở đây á là nó cũng giống như là nó là hấp đách Lucy luôn, nhưng mà nó không có sọt anh. Hấp lắc Lucy thu hả? Dạ đúng rồi. Cái fin của nó sẽ dày hơn những con sọt. Tại vì nó thuần hơn cho nên fin của nó sẽ đẹp hơn. Wow, dễ thương các bạn. Ở đây nó cái hồ nó tương đối là không có nhiều cá đó, các bạn nuôi trong hồ không nhiều cá nên thành ra cái khoản bắt nét của mình nó cũng hơi khó khăn. Các bạn chịu khó ha, mình sẽ lấy nét liên tục để mà cho các bạn coi được cá. Thì đây cũng là một cái điểm mà mình thấy lạ nè, để mình hỏi bạn xem tại sao trong những hồ này em nuôi nó thưa lắm. Bình thường anh thấy là ở ngoài người ta nuôi nó dày nè, nó nhiều nè, nhưng mà ở đây thì thấy tương đối là thưa. Đối với nó khác cái dòng cá chợ một tí anh Tuấn, đó là khi mà mình nuôi với số lượng đông quá thì cái đuôi của nó không bung tốt, cho nên mình chỉ nuôi giới hạn khoảng tầm từ 5 cho tới 10 cặp một hồ thôi. Thì lúc đó cái body với lại cái vây đuôi của nó sẽ bung tốt hơn. Wow, như vậy thì tốn chỗ lắm ha. Dạ đúng rồi, cho nên mình form số lượng nó sẽ ít hơn anh. Dạ. Và nuôi như vậy thì con cá mình cũng sẽ dễ bảo quản hơn, chất lượng cũng tốt hơn. Dạ. Hay quá ha. Đây cũng là một kinh nghiệm các bạn ha. Mỗi hồ như vậy thì mình thấy bạn có một cái ống oxy và có một cái lọc ở trong cái hồ thì là thùng xốp ốp kính. Chung là tương đối là mình thấy những người nuôi guppy thì họ xài như vậy là nhiều nè. Ở bên đây là mình có gì ta? Dạ, đây là cái dòng mà em thích nhất, cũng giống như là cái dòng thương hiệu của em ha. Đây là Tobat Soxy, Tobat Soxy Ribbon. Tobat Soxy Ribbon. Em cho anh cái đèn ở trên cho các bạn xem. Tại vì cái con này là bạn thích nhất nè và thương hiệu nè, thành ra mình thử mình quay tập trung xem coi nó đẹp như thế nào. Cái đèn nó hơi bị chói nè, mình không đèn đi cho nó dễ thấy. Rất là đẹp các bạn ha. Cái size này thì nó mới được khoảng tầm 2 tháng thôi, nó chưa ôm trứng nhiều. Khi mà nó ôm trứng nhiều thì nhìn nó sẽ đẹp hơn nữa. Đúng là mình đi nhiều nơi thì mình mới thấy được những cái con cá mà nó đặc biệt các bạn. Tức là mình chưa thấy ở ngoài đời bao giờ á. Đây được gọi là những cái dòng cá mà anh em đam mê cá chuyên nghiệp về 7 màu họ lai tạo. Thì đây cũng là lần đầu tiên mà mình thấy có Tobat Soxy mà Ribbon. Tên rất là dài các bạn ha, tức là nếu mà ghi ra ngoài là rất là dài. Ở trong cái hồ này thì mình thấy cũng khoảng chừng 10 cặp. Đẹp ha. Ở cái loại này thì giá thành chắc nó cũng như mấy cặp kia hả? Cái này thì do anh em ít làm và thị trường cũng đang hiếm cái dòng này, cho nên tụi em cũng đi sẽ hơi cao một xíu. Nó sẽ dao động khoảng tầm từ 700 tới 1.200.000. Dạ. Tại vì do độ hiếm của nó nữa. Dạ. Thực sự là khi mà các bạn mà không có chơi các bạn sẽ nghe cái giá các bạn sẽ hơi hoảng một chút. Dạ đúng rồi. Nhưng mà thiệt là mình cầm cái số tiền này mình lượn vòng quanh mình sẽ không có kiếm được cái con cá mà với giá thành như vậy ở cái chủng loại này. Nói chung là mỗi cái anh làm cá anh hiểu, tức là những cái loại cá mà đặc biệt độ khó cao thì giá thành nó cao. Còn ví dụ như cái loại cá thông thường phổ thông dễ làm thì giá thành sẽ rẻ. Vài chục cũng có, vài ngàn cũng có. Tiền nào thì của đó. Mình đi tiếp tới đâu em? Mình qua đây mình có dòng màu đỏ ha. Tại vì em chạy tụi em đa phần là sọt nhiều. Con này là Abercoy. Tức là em chuyên sọt không đúng không? Dạ, em cũng muốn là chuyên sọt và em đang thay đổi từ từ ra. Ở đây các bạn thông cảm ha, cái hồ nó tương đối ít đó, thành ra là mình bắt nét nó cũng hơi khó khăn. Đẹp ha. Ảnh cưng ghê, một cái hồ như vậy anh nuôi có ít à. Mà tính ra nếu mà giá thành tụi này nó cao như vậy thì theo tỷ lệ em nói như vậy thì em phải làm nhiều lắm ha. Thì nó mới ra được những cặp như vậy. Đẹp quá. Vino coi ha. Con này thì chắc rẻ hơn à?
Dạ, cái này thì cái dòng nó tầm rẻ hơn anh. Tại vì cái loại này cái phin nó không có cam. Nếu mà ví dụ như phin cam thì giá thành nó vẫn cao. Dạ, còn cái loại này thì phin nó sẽ tỷ lệ phin cam nó ít hơn, cho nên chủ yếu là em đi chợ nhiều hơn. Dạ. Loại này thì bao nhiêu? Cái này thì nó dao động khoảng tầm từ 100 tới 200 thôi anh. 100 tới 200. Đúng rồi. Cái này thì anh em dễ tiếp cận được hơn, anh em tập chơi dễ tiếp cận được hơn. Dạ. Đây em giới thiệu anh là cái dòng này là con Topaz, nhưng mà cái tay bơi của nó màu xanh. Nhưng mà lớn lên thì nó sẽ vàng hơn, nó xanh hơn. Dạ, nó tay nó to á. Giống như là Topaz mà Dumbo đúng không? Dạ đúng rồi, Topaz Dumbo đó anh. Cái size này là size em mới form. Còn có cá trưởng thành thì anh ngó ở đây nè. Ngó ở đây nè, cái con này là con sẽ là size trưởng thành hơn. Đó. Cái tay bơi của nó sẽ to hơn. Dài hơn. Dạ đúng rồi. Đẹp quá. Như thần tiên tỷ tỷ vậy ha. Topaz thì nó sẽ có nhiều loại anh. Dễ thương quá. Cái này là chắc cá giống nha. Dạ đúng rồi, những con này là những con nọc của em. Dạ. Còn cũng một phân khúc khác của Topaz luôn, đó là Topaz Bibon. Thì cái dòng này anh em cực kỳ thích. Là do cái vây, cái đuôi với lại tay bơi của nó đẹp. Phổ thông hơn ha. Dạ đúng rồi, cái này thì lúc trước thì nó mắc, nhưng mà bây giờ thì anh em làm được nhiều rồi, nên giá thành của nó cũng sẽ dễ chịu hơn. Dạ. Đây là Abercoy. Abercoy. Dạ đúng rồi. Hồ này nó hơi tối nè. Cái này hồ này do sáng nhiều á, cho nên nó sẽ lên tảo nâu. Rồi vậy là mình thay nước hay là mình xử lý sao nó hết tảo? Dạ mình vẫn thường xuyên mình thay nước anh. Tại vì tảo nâu và tảo xanh nó cũng không ảnh hưởng nhiều tới cá đâu. Nước vẫn sạch là được, đừng để lâu là được. Dạ. Hay quá. Rồi em hướng dẫn anh với lại các bạn vào trong khu trong nhà, em có nuôi ít trong nhà nữa. Khu trong nhà nữa. Dạ, đúng vậy rồi. là tí xíu nữa mình sẽ quay lại với những cái thùng xốp này sau ha. Dạ đúng rồi. Đây là khu trong nhà của em nuôi. Thì trong nhà nó sẽ bưng gió một tí, cho nên em sẽ dùng quạt nhiều hơn. Trong nhà thì tối nhưng có đèn. Dạ. Đó, trong nhà đây thì là sáng sủa hơn ha. Dạ đúng rồi. Đây là cái size mà mình có thể xốp được rồi nè. Wow, đẹp quá. Tôi bắt chiếc bông. Dễ thương ha. Đuôi bự ghê luôn á. Đúng là mình nuôi form con cá đúng cách đó, thì cái con cá, cái bộ đuôi nó bự mà nó lộng lẫy, nó đẹp ha. Thân hình nó cân đối ha. Đẹp quá. Dạ. Đây là cái dòng đầu coi á, nhưng mà nó là coi vàng anh. Coi vàng. Là coi vàng. Dạ đúng rồi. Là một loại khác nữa. Dạ. Đẹp quá. Con trống á, cái đầu của nó chớm vàng á, nhìn đẹp. Con mái thì nó sẽ lên đầu sau. Ở đây thì có đèn nè, nhưng mà cái con cá nó díp đó các bạn, thành ra là nó bắt nét lôi nhoi để mình zoom lại tí xíu cho các bạn xem. Đây cũng là một loại mình thấy nó khá là đặc biệt, đẹp ha. Đó, cái con này là con size sinh sản hả? Là nó là cái con coi vàng con bên mẹ đây. Của bên đó. Dạ. Ồ, đẹp quá. Thì con này nó đã lứa thứ 3, thứ 4 rồi, cho nên cái body nó khá to. Size lớn hơn. Dạ đúng rồi. Đẹp hơn ha. Lộng lẫy ha. Và mấy cái bạn này mình cũng đang làm là sọt đúng không? Dạ đúng rồi. Đẹp quá. Lần đầu tiên mình thấy một cái con coi vàng các bạn ha. Thường thấy coi đỏ nè, coi đen nè. Hôm nay là thấy coi vàng ha. Hình như là có coi xanh nữa nha. Dạ đúng rồi, nhà em có coi xanh nhưng mà tỷ lệ nó lên chưa nhiều. Dạ nó lên tỷ lệ thấp. Đẹp hả? Dạ. Đây là Abercoy luôn. Chủ yếu là bên em làm những cái màu mà nó đỏ, nó nổi lên, nhìn vào bắt mắt con cá. Dễ thương ha. Ở đây bạn phần lớn là làm albino, sọt, situ, là những loại mà mình thấy ở đây bạn có nhiều ha. Dạ. Ở đây là albino gold, cũng là sọt si luôn. Gold, sọt situ. Dạ. Về ha. Một cái hồ như vậy bạn nuôi chỉ có vài chục con thôi, thành ra các bạn thấy rằng là ở đây nó nhiều, tương đối là nhiều thùng xốp vậy đó, chứ mà không có nhiều cá lắm. Ở bên đây mình là loại gì ta? Dạ albino rồng vàng. Albino rồng vàng. Dạ đúng rồi. Phê quá. Các bạn nhìn thấy con trống không? Nhìn thấy mấy con trống không? Đuôi.
Ngày xưa á, là lúc mà anh chơi bảy màu á, thì nó không có nhiều loại về nhau nha, nó ít loại lắm. Mà ngày xưa ở chỗ anh thì kêu là con bụng mật, Dạ. con cá bụng mật, hay ra ngoài cầu rồi cột cái chùm chỉ vào xong câu. Ngày nay thì nhiều loại hơn, đẹp hơn. Bây giờ anh em Việt Nam mình làm tốt quá nên rất nhiều dòng quá. Dạ. Đây cũng là hồ Tô Bác. Hồ này là hồ tụi em cũng chuẩn bị xuất đi á. Dạ. Đẹp quá. Con cá bạn thấy không, cái tay bơi, cái ribbon, cái đuôi, từ những cái chi tiết nhỏ mình thấy nó rất là nét thôi. Đúng là khi mà mình thấy con cá đẹp rồi mình thấy mình thấy những cái con cá khác nó không có nghĩa địa gì hết trơn. Đẹp quá. Lúc này là anh em mê bảy màu coi là bắt đầu thấy mê đúng không? Mình bản thân cá nhân mình cũng mê, tức là mình cũng có đóng hàng đi cho khách của mình ở nước ngoài, nhưng mà chưa chạm được mức ở những cái con cá chất lượng như vậy. Thế là anh đóng đi cũng hàng tương đối thôi. Dạ. Bên đây thì em chưa có lựa. Đó là albino coi á, cái bầy này là nuôi từ bột lên luôn. Thì cái size này là nó đẻ ngày 12 tháng 1 nè anh. Dạ. Thì nó đẻ cũng ít nha. Dạ. Nó đẻ khoảng tầm từ 50 tới 80 con anh. Dạ. Khi mà nó lớn hơn một tí nữa em sẽ tách chống đi bông với máy gen ra, còn để lại những con mái đi bông và chống gen ở lại, vừa form vừa ép cho nó lên giống luôn. Dạ. Đẹp quá. Vô đây là lạc vô cái chỗ mà người ta mình gọi là nuôi cá ở dưới đây ha, chuyên nghiệp các bạn. Dưới đây nó sẽ là một cái dòng có thể là hơi mới với nhiều anh em, đó là AB Yellow King Cobra. Dạ. Thì nó sẽ khác cái dòng AB Yellow Lay một tí, tức là hoa văn của nó sẽ đậm hơn, to hơn, nó sẽ màu vàng nghệ hơn. Zoom lại cho các bạn xem. Đẹp quá. Các bạn trên màn hình chắc mình thấy rõ nét con cá rồi ha. Đó, mình đang cố gắng mình quay cho các bạn xem cái chi tiết, cái độ đẹp của con cá. Đó, bé này là có bầu rồi nè, có bầu thì cái bụng nó sẽ đỏ hơn. Hôm nay mình cũng hơi cảm các bạn, cho nên là có những đoạn cũng hơi hít các bạn thông cảm ha. Đẹp quá. Đứng ở những em này nhìn là không có muốn đi chỗ khác luôn á. Dạ, đó, đây là trung dòng nhưng mà là cá con hơn, nhỏ hơn, cá bột hơn. Dạ. Phải zoom lại, nhưng không zoom lại không có thấy được con cá. Mấy bạn này đó, thấy rồi đó. Đẹp quá. Từ cái size này á, mà lên tới cái cỡ size này thì mình mất bao lâu em? Từ size này qua size cái size này là 23 tháng 1 thì nó khoảng tầm 1 tháng thôi à. 1 tháng. Dạ. Còn cái size này thì khoảng tầm 5 tháng rồi. 5 tháng. Dạ đúng rồi. 5 tháng thì nó sẽ to như vậy. Còn size đây thì khoảng tầm 2 tháng rưỡi là đã đủ suất rồi. Dạ. Nó sẽ có nhiều, nhưng mà đa phần là tùy vào thị trường nữa. Thị trường mà hút hàng quá thì khoảng tầm 2 tháng rưỡi là em đã đi rồi. Còn không thì 3 tháng rưỡi là đẹp nhất. Dạ. Tính ra là 3 tháng rưỡi để mình nuôi một cái bầy cá mà nó nằm trên như vậy. Dạ. Thì ngoài trừ cái chuyện mình tiền con giống nè, thì tiền mặt bằng, tiền nước, tiền điện, tiền cho ăn, tiền chăm sóc, thì có khi nào mình làm bầy cá lên mà mình không có lợi nhuận không? Lỗ dạ không? Vẫn có anh. Giống như kiểu mà hôm nay xuất đi, mai xuất đi mà hôm nay bị bệnh thì bài đó mình cũng sẽ không xuất được cho khách nữa. Đối với em là xuất bán cho anh em trong nước và ngoài nước cũng vậy luôn. Thì khi mà con cá bệnh khoảng tầm trên 2 lần là em đã không xuất cái đó nữa rồi. Dạ. Tại vì khi xuất đi là đi đường xa, con cá nó sẽ yếu hơn người ta. Thứ hai nữa là tỷ lệ đẻ nó không có đạt chất lượng tốt á. Và cái thương hiệu của mình sau này nó cũng khách không quay lại nữa. Cho nên em chấp nhận em bỏ luôn. Dạ. Rồi có guppy thì nó sẽ phụ thuộc vào thời tiết nữa. Ví dụ như trời nắng quá thì tỷ lệ gãy lưng cũng nhiều. Nuôi cá lớn lên thì nó dễ bị gãy lưng thì lúc đó mình sẽ không xuất được nữa. Nó cũng nhiều rủi ro ha. Dạ đúng rồi. Bình thường ở đây thì một ngày thì em mất bao nhiêu tiếng ở đây? Dạ hiện tại thì với cái quy mô của em ở đây thì còn khá nhỏ, cho nên em chỉ mất khoảng tầm 2 tới 3 tiếng vừa cho ăn vừa chăm sóc. Dạ. Thời gian rảnh thì em đi kiếm khách, với lại em đóng cá cho khách. Mình có đi làm thêm không? Mình có làm thêm gì kiếm tiền không? Khi nào mà em rảnh thì em qua trại ông anh em phụ thêm. Còn ngày nào bận thì thôi em ở nhà em làm ở nhà. Dạ.
Tưởng đâu là mình rảnh rảnh cái mình làm vài cuốc ráp mình kiếm thêm thu nhập. Dạ. Ok, mình đi tiếp cái loại tiếp theo đi em. Dạ. Dạ, đối với những cái hồ ở dưới đây á, em không có cắt kính. Em để đa phần là sẽ là cá bột, cá mới đẻ cho tới khoảng tầm size 1 tháng rưỡi. Lúc đó là em chưa có tắt. Thì em để những dưới đây, với lại ở đây thì nó sẽ có những cái dòng sọt của mình, những cái dòng mình chơi top view á, mình không cần thiết phải nhìn ngang, mình nhìn trên xuống dưới mình vẫn thấy rồi. Đó, giống như là những cái dòng này, con này là con albino gold nè. Dạ, nó là gold mắt đỏ cho nên nó không có kén nền. Dạ, là nó không bị ảnh hưởng nền đúng không? Dạ đúng rồi. Tại vì full gold là nghe nói là nuôi cái hồ mà màu khác á, là nó bị lợt màu xuống. Dạ đúng rồi, mắt đỏ thì nó không bị kén nền anh. Còn đây nè, cũng là top view luôn. Thì những con nào mà đầu nó sâu hoặc là nó đang nhú tay á thì em sẽ tách ra những khay em form riêng cho nó. Dạ, thúc cái body nó tròn lên, những con cá nó sẽ đẹp hơn. Dạ. Nè, mình ưu tiên cho những cái dòng mà nó khách hàng dễ tiếp cận được, mình cũng sẽ cho nằm dưới luôn. Đó, nó vẫn có hệ thống lọc. Đó, những cái dòng này là dòng vây đuôi, cái này HB Retro anh. HB Retro. Dạ đúng rồi. Đẹp hả? Mình sẽ form ra chống mái riêng ra để cho nó không có dí mái á. Cái vây, cái đuôi của nó sẽ bung tốt hơn, nó không bị rách. Dạ đúng rồi. Đây là trống đúng không? Dạ đúng rồi, trống. Còn ở bên đây là mái. Đây là mái. Dạ đúng rồi. Bên kia mấy bà trống bên đó bà cũng bụng nó cũng quá trời quá đất. Dạ, sáng nó mới ăn no xong. Đẹp quá. Những cái dòng này thì là nhìn top view ha. Dạ đúng rồi. Cái này mình nhìn side view là nó vẫn đẹp hơn, nhưng mà nó là cái dòng dễ tiếp cận cho nên em sẽ ưu tiên hồ bên trên cho những cái dòng cao hơn một xíu. Dạ. Đó, những dòng này thì mình chơi top view được nè. Đó, giống như con top bass Dumbo nè, thì mình vẫn cho nằm dưới. Mình cho nó nằm dưới. Thomas Dumbo này ha. Dạ đúng rồi. Đây, cái dòng này là albino Dumbo. Dạ. Albino Dumbo. Nó sẽ là mắt đỏ. Đẹp quá. Dạ. Nhân này là coi sọt. Thì những cái dòng này em đã lựa ra bớt rồi. Cho nên hồ nó sẽ hơi thưa một tí. Những con nào mà nó đăng lên tay á thì em sẽ bắt ra em form riêng. Dạ. Những cái này thì giá thành nó cao không? Nó cũng sẽ mềm hơn anh, tại vì những dòng này những cái dòng gen không ghi bông. Và đặc biệt nó không có si thu, tức là cái bụng nó không có thủy tinh á. Cho nên nó cũng sẽ mềm và dễ tiếp cận hơn. Dạ. Ở ngày trước á, khi mà em như thế nào mà em bắt đầu với cá bảy màu này ta? Dạ, thì đầu tiên thì em cũng đi làm văn phòng, em là nhân viên sale. Mình thấy người ta chơi cũng đẹp quá, xong cái mình cũng có mua vài hồ về mình chơi. Từ đó xong bắt đầu mình thấy con cá nào cũng đẹp hết anh. Xong mình thấy mỗi con cá có mỗi vẻ đẹp riêng, xong cái em cũng sắm dàn hồ nhỏ nhỏ về trong phòng. Chơi cũng được 2 năm á. Rồi bắt đầu mới quen anh Thông nè, thì ảnh làm cá qua xem, rồi sau này có dịp rồi em không có làm văn phòng nữa, xem về em phụ anh Thông luôn. Đó, từ đó rồi đi bén duyên với cái nghề này tới giờ. Rồi xong tự nhiên mới mê cái làm tới giờ. Từ đam mê mà mình biến thành công việc chính, thành thu nhập của mình luôn. Dạ. Chung là khi mà làm như vậy thì theo anh cảm nhận, anh ngày xưa anh cũng đi làm, thì khi mà qua cá thì anh thấy mình có thời gian hơn cho cái gia đình, cũng như là mình nuôi cái đam mê của mình. Thì ở cá thì mình tự làm chủ mà, không ai ràng buộc mình hết, nên nó cũng là cái hay ha. Thôi mình đi tiếp những cái bạn khác đi. Dạ. Thì em sẽ tập trung vào số lượng nữa, cho nên mà nhiều hồ em sẽ nuôi có một dòng thôi. Đó, em sẽ tập trung lại. Đây là con cá giống này nên mình xem rồi. Đây là cái con này cũng là Top Bass Half Moon á, nhưng mà cái size nó sẽ nhỏ hơn, em chưa có đưa lên. Có thời gian thì mình sẽ form trống nhiều hơn. Ở đây anh thấy em nuôi như vậy nè, thì em thay nước làm sao? Dạ thường á thì em có thời gian rảnh hoặc là những cái bầy đông quá thì khoảng tầm 3 tới 5 ngày em sẽ thay một lần. Một lần em thay khoảng tầm 30% thôi anh. Thay 30% dạ, thay đáy rồi. Dạ. Là em cắm ống nó rút ra hả? Dạ, em có một cái vòi hút ra, em cắm ra. Em cắm cho nó hút ra. Rồi em sẽ có một cái máy bơm đây. Ở dưới đây em sẽ là nước trữ. Em sẽ không có xài nước trực tiếp, em xài nước trữ thôi. Sao em không làm hệ thống mà xả giống như bên Thông á, cắm vô đây nè, xong rồi mình mở van là nó chảy ra? Cũng dự định là trong tương lai á em sẽ làm cái lọc ao tràn ra, với lại in nhỏ giọt vô thì cá nó sẽ tiếp cận được nước mới. Do thời gian em chưa có mới, cho nên em cũng chưa làm kịp. Dạ.
Không, nhưng mà anh thấy thì nói chung là nếu mà mình làm xả ra như vậy thì mình cũng phải làm hệ thống đường đồ này kia nè chứ. Ở đây nếu mà em xả, nhất là ở trong nhà em nè, nếu mà em làm xả tràn giống vậy thì nó lên láng luôn á. Cái mình sẽ có một cái đường ống đi ra thì nó sẽ dễ hơn, còn đây thì mình xả thẳng xuống, tại vì do đây nó khá là lài á, cho nên nước sẽ chảy ra ngoài nhiều hơn. Nói vậy chứ cũng mất công lắm ha. Dạ đúng rồi. Thì cái khu em nuôi thì nó sẽ có nằm ở chính diện, với lại một phần là bên hông em cũng tận dụng luôn. Đó, tận dụng thì mình được thêm khoảng tầm vài chục hồ nữa. Ở đây anh hồi nãy anh đi dạo vòng ra ngoài đây nè, anh thấy ở ngoài đây mình còn một cái đất rất là lớn luôn. Dạ. Chắc thời gian tương lai cái mình cũng thêm à. Dạ. Thì ở cái khu đất kế bên đó là của một bác trong chi hội nông dân của thành phố Thủ Đức mình á. Thì bác bữa cũng nói là sau này có muốn làm á thì nói một tiếng cho làm. Nhưng mà em thấy cái tình hình an ninh nó không có được tốt, với lại nó dễ bị ngập. Nó trũng. Dạ đúng rồi, thì chiều lên xuống á, cho nên em cũng đang cân đối. Đang cân đối về cái phần làm ngoài đó. Với lại theo anh nghĩ rằng là làm gì nó cũng vậy, mình thì mình muốn làm nhiều á, nhưng mà nó có những cái chẳng hạn như là đầu ra nè, rồi mình chăm được hay không nữa, rồi nhiều thứ khác thì nó sẽ nói chung cũng phải cân nhắc. Theo anh thì nếu mà một mình em làm ở đây là giỏi lắm rồi, còn nếu mà mình thêm nữa thì cái đó là chắc phải thêm người á. Dạ, thì chắc cái đó là trong tương lai cũng có thể suy nghĩ tới anh. Nhưng bây giờ nó nhỏ quá thì chỉ có một mình thôi, đã lo được rồi. Dạ. Thì những cái dòng cá mà em giới thiệu này á, thì em sẽ nhân thêm số lượng nó nhiều hơn. Thì mình nó trồng bên kia nữa. Dạ đúng rồi, nó thẳng xuống dưới luôn. Thì những cái dòng cá mà em cũng tách ra, nãy mình có quay rồi thì nó cũng giống đấy. Nhưng em tách form nhiều để đảm bảo số lượng cho anh em. Ở cá của bạn thì mình thấy rằng là của bạn Tuấn Anh ha, hồi nãy giờ mình đã nhắc tên của bạn Tuấn Anh á, thì mình thấy rằng là cái chất lượng con cá của bạn nó rất là sung khỏe và nó đẹp bạn. Cái độ đẹp của nó là nó tương đồng á, tức là nó đều như nhau á, thì mình thấy là con cá chất lượng ok, đẹp nè, xinh xắn ha, và khỏe lắm các bạn. Đây cũng là một lần đầu tiên mà mình đi ở trại cá Guppy mà mình thấy nó có nhiều dòng đẹp như vậy, lạ nữa, mình chưa bao giờ thấy ở bên ngoài luôn. Nói chung là nghe cái tên con cá là nghĩ là tưởng tượng không á. Rất là đẹp ha. Bên này nữa nè các bạn, nhiều vô cùng. Hồi nãy mình thấy cái con này nè, cái con này là nó là con Tiger hay là lơ bát? Nó là White Tiger, AB White Tiger. Em vẫn có AB Lurat luôn á. Đuôi đẹp ha. Mấy cái dòng này thì khách anh đã thích lắm nè. Dạ. Anh thích lắm. Bông bông rằn ri. Khách nước ngoài thì họ thích cái dòng bản hoa văn nhiều hơn. Đúng rồi. Dạ. Và bản đuôi lớn. Dạ đúng rồi. Còn cái bản sọt là anh thấy là sau này họ bắt đầu họ thích nghi á. Dạ. Tức là ban đầu ở quốc tế một số cái nơi thì anh không biết, nhưng mà đặc biệt ở Mỹ nếu những cửa hàng cá cảnh thì họ lại không thích sọt lắm. Tại vì con cá sọt thì họ nói là nó tật á. Dạ. Rồi sau này bắt đầu cái anh gửi mẫu cho thử, xong rồi test thử thì thấy là thị trường thì khách nó cũng am hiểu, nó cũng khách mua của họ cũng am hiểu và cũng tìm trên mạng, thì thấy cái con sọt nó cũng thú vị, thế là bây giờ cũng mau men cũng mua nhập về. Dạ. Nói chung là ở thị trường nào thì mình cũng phải từ từ khách mới thích nghi. Dạ. Đây cũng là cá tơ, em chưa có tách ra. Đó, như là nguyên bản là cá nhỏ từ sau lớn lên là như vậy. Dạ, để tách được một con cá đạt chuẩn thì mình sẽ lựa ra những con cá nào mà nó không có giống như là chống ribbon hoặc là máy ghen á, thì mình sẽ bỏ nó đi. Dạ. Cái dòng mà nãy anh có hỏi nè, cái dòng cỏ xanh mà mắt đỏ. Thôi khoan, mình dừng cái con này xíu đi ngang cái con này là không bỏ qua được luôn á. Dạ. Đẹp quá bạn. Các bạn thấy là nó là một cái con cá mà tương đối là mình gọi là quốc dân á, nhưng mà khi mình đến ở đây ha, tức là bạn Tuấn Anh được gọi là một người nuôi cá bảy màu chuyên nghiệp á, thì mình thấy con cá nó đẹp quá bạn, nó đẹp không dùng từ nào tả được luôn á. Là nó xum xê mà nó khỏe mạnh, xanh mướt, đẹp ghê, đã ha. Những cái này là mình theo em cảm nhận chất lượng này là được gọi là cao cấp chưa, cao chưa? Dạ, cái thằng này cũng tầm trung thôi anh. Tầm trung thôi? Dạ đúng rồi. Nó sẽ có một loại nữa, cái bản Hắc Moon này nó sẽ chia ra hai loại nữa anh. Một loại là cái bản đuôi nó hơi nhỏ một xíu. Dạ, đuôi vây hơi nhỏ một xíu.
thì nó sẽ bung cái hình half moon hơn. Còn cái con này á thì vây đuôi nó hơi to cho nên nó hơi bị cuốn một tí. Em vẫn cố gắng để cải thiện cái loại này. Nhưng mà nó đẹp lắm rồi nha. Nó rất là đẹp rồi nha. Loại này mà thiệt là nếu mà để Bon Hồ thí sinh bé bé ha, xong đưa ảnh vào là thôi hết sảy. Quá đẹp. Wow. Giờ mình tới cái kế bên đi. Con này là cỏ xanh mắt đỏ. Cỏ xanh mình mắt đỏ. gọi là Abelurat đó anh. Dạ. Đẹp quá. Xinh ha. Cái con này á là nó khác cái con bên này, các bạn biết gì không? Ở cái đuôi nó đó là nó có cái hoa văn ha. Nhìn sơ ở trên máy thì sẽ mình thấy nó giống nhau ha. Nhưng mà nếu mà người chơi chuyên nghiệp thì họ nhìn vô họ biết liền. Khác liền. Đẹp quá. Như thần tiên tỷ tỷ. Những cái dòng mà sọt á, thường cái giá trị cao em vẫn cho cá bột lên trên luôn. Dạ, để mình dễ quan sát nó. Dễ coi đúng không? Dạ đúng rồi. Khi mà mình thấy coi cái tấm kính như vậy mình sẽ dễ quan sát. Dạ. Một phần là mình sẽ phát hiện được nó bệnh hay không. Phần thứ hai nữa mình xem được cái quá trình phát triển của cái ribbon của nó, với lại cái fin của nó nữa. Nếu bệnh ha, nếu như mà bệnh thì em xử lý như thế nào? Dạ thường á thì con cái dòng 7 màu này nó khá là háu ăn. Mình cho nó ăn là nó sẽ bu lại. Một hôm nào đó thì thời tiết thay đổi, có 1 tới 2 con nó khờ khờ á, nó không có bu lại theo đàn thì lúc đó thì em sẽ xử lý. Em sẽ đánh bệnh luôn. Dạ, thường thì em đánh bệnh đa phần bằng muối. Em xài bằng muối hột. Dạ, với lại nếu mà loại nào mà nó bệnh nặng như là bị nấm á, thì em xài Bionox 3. Em chỉ xài một loại thôi. Dạ, xài với liều lượng ở trên đây nó có luôn là 1 giọt cho 5 lít nước. Dạ. Một hồ như vậy thì em sử dụng bao nhiêu muối? Thường á thì một hồ như vậy em canh chuẩn là khoảng tầm 2,5 lạng, 250g muối. Và mình đánh muối mình sẽ không cho ăn nữa. Cũng nhiều ha. Dạ. Rồi bao lâu thì em cho ăn lại? Thông thường á thì tùy vào cái mức độ của cá bệnh nữa anh. Ví dụ như có những con mới chớm á thì trong ngày đầu tiên, ngày hôm sau là nó sẽ khỏe. Mình sẽ thay khoảng tầm 40% nước và mình cho ăn lại luôn cũng được. Còn những bài mà nặng thì vẫn có thể là từ 2 tới 3 ngày. Nếu mà mình cảm giác thấy cá nó sung khỏe lại thì mình thay. Mình cho nó ăn ít lại từ từ. Dạ. Ok. Cái loại này nó cũng giống như là lúc nãy giờ em dắt anh đi đúng không? Dạ đúng rồi. Ở đây là em có bao nhiêu dòng? Em có khoảng tầm gần 20 dòng thôi. Gần 20 dạ, dòng đúng thôi. Rồi. 20 dòng mà mình nhiều hồ như vậy ha. Tính ra là cái tụi này thì thiết kế mà làm ra nó cũng kỳ công. Dạ. Khá là cực ha. Ở đây thì bạn Tuấn Anh bạn thích cái màu xanh. Dạ. Nên phần lớn là hồ mình thấy đều là cái màu xanh hết ha. Khi mà mới bắt đầu á, khi mà chơi con này nè, lúc mà từ mình là một người làm văn phòng ha, dạ. Rồi cái mình chuyển qua con này thì khi mình nuôi em có thấy nó khó khăn không? Tức là chơi thì nó khác với lại làm chứ đúng không? Dạ đúng rồi. Khi mà chơi á, thì đa phần là mình sẽ lên trên mạng á, mình xem anh này chỉ, anh kia chỉ, rồi mình về mình làm theo. Thì mỗi người sẽ có một cách riêng, nuôi riêng, nhưng mà mình gom lại hết á, đâm ra mình không có nuôi được con cá. Với lại phần nữa là mình mua được bộ gen đẹp, mình cũng sẽ không nuôi được lên con cá đẹp. Dạ, sau này rồi thì anh em hướng dẫn nhiều hơn cho nên mình rút cái kinh nghiệm mà làm những con cá thường, xong lúc đó mình mới tập trung vào những dòng cá cao hơn một xíu. Dạ, thì lúc đó mình mới quản được cái bộ gen của nó. Từ từ đúng không? Dạ đúng rồi. Chứ còn nếu mà đập một phát một mà chơi á, thì con cá mua về á, khó ra được cá đẹp liền. Dạ đúng rồi. Sau mà 2 năm á, thì khi mà em là từ là một người chơi, bây giờ em thành một người có kinh nghiệm, cũng như là mình cũng có một cái mini farm như vậy nè. Dạ. Thì em thấy nó như thế nào ha? Cái cảm xúc mình như thế nào? Giống như kiểu cái thứ nhất là cái mà em nhận lại được á, là em có nhiều thời gian cho em bản thân hơn. Thứ hai nữa là gia đình mà có việc hay là có chuyện vui hoặc là nhà có đám tiệc á, em chủ động được hơn khoảng thời gian đó. Và mình sẽ không bị phụ thuộc vào nhiều. Cái sự cố gắng của mình đa phần là cho mình là chính. Tức là mình đang làm cho ước mơ của mình. Dạ đúng rồi. Chứ là hồi xưa là mình đi làm cho ước mơ của người khác đúng không? Dạ đúng rồi. Dạ. Hay quá. Ở đây thì anh thấy rằng là mình nói chung là mình làm nó cũng tương đối là quy trình ha, quy mô ha. Và bạn là người
học với lại bằng thông á, thành ra là cái cách bạn làm việc nó cũng na ná tương đối. Đó là hồn xốp ốp kính nè, rồi hệ thống nè. Ở bên thông thì anh thấy cũng như vậy nè, mà khá là nhiều luôn, quá trời quá đất. Nói chung là anh là nhiều về là thua đó. Ô, cái con này nó lạ vậy. Con này cũng là con Dumbo coi sọt luôn anh, nhưng mà em để nền vàng. Dạ, em muốn test nhiều màu nền để coi cái tỷ lệ lên platinum lưng của nó có đạt hơn không. Platinum là cái bạc dạ trên, đúng rồi, cái bạc trên lưng. Nhưng mà cái màu này dễ quay clip hơn nè. Dạ. Nếu mà em là kinh doanh này kia nè, thì nếu mà để trên cái nền này thì em không có cần phải căn chỉnh nhiều, để lên là đẹp rồi đó. Dạ, nhưng mà một phần con này á, nếu mà anh bỏ trên cái nền vàng thì cái tay bơi của nó sẽ không được đậm như là những cái con anh để trên nền đen. Dạ. Lại còn như vậy nữa. Dạ đúng rồi. Chứ nó không phải là do đồ ăn mình à? Dạ, một phần là do đồ ăn tươi hoặc là cám mình nữa. Phần thứ hai nó do bộ gen, phần thứ ba nữa là do cái con mắt đen nó sẽ ảnh hưởng màu sắc bởi môi trường nữa anh. Dạ, cái nền nuôi của mình. Hồi nãy giờ quay mà mình không để ý rằng là mình gõ như vậy nó bu lại nha, cho nó dễ quay nè. Dễ quay ha. Rồi hiện giờ mà sau 2 năm em làm việc như vậy thì tình hình kinh doanh mình nó ổn không? Thu nhập hiện tại thì em cũng đang trên đà phát triển. Hiện tại thì cũng có một mức thu nhập ổn định, cũng không được gọi là nhiều đâu, nhưng mà đối với công việc văn phòng thì nó sẽ nhỉnh hơn một tí, nó đỡ hơn. Dạ đúng rồi. Nói chung là làm gì cho mình thì nó cũng ok hơn. Dạ. Ở bên đây là cái loại gì em? Dạ, con này là nó cũng giống như cái con ở trong nhà mình coi á, nhưng con kia là Yellow King, còn có con này là Yellow Lay, nhưng mà Yellow Lay mắt đen anh. Dạ. Cũng đẹp quá, dễ thương luôn. Mấy cái bạn này bạn tròn mà bạn nhìn được xuyên tường, xuyên cái bụng luôn, thành ra là nhìn cái con cá nó hấp dẫn ghê. Khi mà nó có bầu á thì anh em hay gọi nó là cái mắt đen của nó gọi là muối tiêu á, là mình dễ nhận biết được con nào nó sẽ có bầu, và con nào sắp đẻ nữa, mình dễ xem hơn. Nhìn thấy ở trong cái bụng đúng không? Dạ đúng rồi. Nó cũng có cái hay ha. Dạ. Đây là con mái của cái con Tobas nãy anh em mình xem đó. Đó, dòng mái thì nó sẽ không đẹp như trống đâu. Dạ. Thông thường là nếu mà em làm số lượng nhiều như vậy nè, thì anh nghĩ chắc sẽ có loại ra những cái sản phẩm mà mình kêu là cá thủy sinh. Dạ đúng rồi. Rồi cái cá thủy sinh đó mình đi đâu? Dạ, do cái mô hình của em còn hơi nhỏ cho nên con cá nó không đạt chuẩn, thì em có bỏ ra hồ cộng đồng. Nhiều quá thì em cho, ví dụ như em có đi ăn cơm hoặc em đi uống nước á, em hỏi người ta có thích không, cái em tặng cho người ta. Dạ đúng rồi. Anh thấy cái đó cũng hay, nhiều khi mà mấy bé mới chơi hoặc là mấy cái học sinh này kia nọ thì mình tặng, mình cho để mấy em có cái giống như là cái cảm nhận về cá rồi sau này biết đâu là sẽ đam mê cá giống mình, đúng không? Nhưng mà thiệt là em nói nhỏ thì anh cũng không thấy nhỏ đâu nha. Ở đây tương đối là cái lượng cá nếu mà mình như vậy thì nó cũng nhiều đó, không ít đâu. Anh làm bên beta thì anh thấy rằng là cứ một bầy như vậy, ví dụ mình tính tỷ lệ là 100 con đi, thì anh phải có cỡ cũng phải 40-50 con á là mình không dùng được. Số còn lại là mình sẽ là cá đi chợ, cá bán cho người chơi thông thường, mà cá cao cấp đó, mình sẽ có 3 phân khúc khác nữa. Đúng rồi. Do bên em thì không có đủ diện tích cho nên em sẽ bỏ những cái dòng thủy sinh bớt đi. Còn nó sẽ còn lại dòng tầm giờ tiếp cận và cái dòng tầm cao. Mình phải nuôi nó bao nhiêu tháng thì em mới biết nó là thủy sinh? Đối với những dòng sọt mình biết nhanh lắm anh, khoảng tầm 1 tháng là mình đã biết được rồi. Nếu để ý kỹ, còn nếu mà ai để ý không kỹ thì khoảng tầm 1,5 tháng là đẹp nhất. 1,5 tháng? Dạ đúng rồi. Cũng á. Dạ đúng rồi. Lúc đó là nó bào đồ ăn của mình hơi nhiều quá anh. Cũng á. Dạ. Tưởng đâu là khoảng cỡ gần tháng mình biết được cái chứ. Dạ, nếu mà em để ý thì em có thời gian thì khoảng tầm 3 tuần tới 4 tuần em đã tách rồi. Dạ. Hay vậy ta. Còn khi nào mà không có thời gian thì em để cho hơn 1 tháng luôn. Dạ. Khu này thì em để cá giống. Ở đây có một cái thùng lớn nha. Cái thùng này em đây em nuôi Dumbo coi sọt. Dạ. Cá đẹp em lựa đi hết rồi. Còn những con này là mái và trống nó không lên đầu, thì thường cái này nó sẽ rớt vào phân khúc thủy sinh, nhưng mà em không có nỡ bỏ đi. Dạ, cho nên mình vẫn nuôi. Còn đây là cá giống của em, thì mỗi con nó sẽ có một cái ngôi nhà riêng. Đây là cái khu ép ha? Dạ đúng rồi. Có cái nó đen, có cái nó vàng. Để anh bật cái đèn lên. Ở trên cái gimbal nó có cái đèn đó. Ngon lành rồi đó.
Nó cũng là tô bát ribbon luôn, nhưng con này là thân ngắn. Nãy À. anh em mình xem là thân dài, con này là thân ngắn. Cái ngắn như vậy là cái con giống mình mua về là nó ngắn như vậy luôn hay là mình lai tạo ra? Dạ, cái này là mình mua con giống về luôn anh. Mua giống về. Dạ đúng rồi. Nó đỡ một đoạn đúng không? Dạ, tại vì lai tạo thời gian lâu. Mà mình đây là mình đi thuê mặt bằng nên mình không có thời gian lai tạo. Dạ. Đẹp quá. Ở trên nhìn xuống thôi các bạn ha, nhưng mà nhìn con cá rất là lộng lẫy ha. Nhìn á thì các bạn sẽ thấy rằng là nếu mà mình không chơi chuyên con này mình sẽ thấy giống nhau, nhưng mà nó không hẳn là giống nhau đâu, nó sẽ khác nhau khá khá đó. Một cái con cá mà coi bình thường ở ngoài chợ thì nó tầm vài chục ngàn. Dạ đúng rồi. 20-30 viên cặp nha. Dạ. Còn tụi này thì giá thành nó cao hơn, nó có nhiều lý do lắm. Mà cái con coi thì anh công nhận là nó giữ, nói chung là nó thịnh lâu á. Dạ. Nó là ở một số loại mà nó đơn giản, nó dễ làm, như là coi Red Ear hả? Coi Dạ, Red đúng Ear. rồi. Bây giờ coi Red Ear là người ta chuyển sang hệ là nó đỏ nguyên con. Dạ đúng rồi, người ta chơi Super Red là đỏ nguyên mình luôn. Còn không thì cao hơn người ta sẽ chơi loại ribbon. Ribbon cũng sẽ full lưng luôn. Dạ. Rồi đi ngang mấy cái bạn này là phê thiệt chứ phê chứ. Đẹp quá trời. Giảm đèn xuống cho các bạn dễ thấy. Ở đây thì nói thiệt là nuôi thì không biết là nó có đã hay không, chứ mà ngắm thì phê quá. Nha em nha. Nhiều khi mình đi làm về mệt mình thấy nó khỏe là mình cũng vui luôn. Đúng đó rồi. anh. Dạ. Bản thân anh nuôi cá cũng vậy nữa. Anh nuôi cá là anh thích là nó xinh, nó đẹp. Cho nên là cái cách setup tiệm của anh đó nó cũng không có giống người ta. Tức là anh làm cho nó sạch sẽ, gọn gàng, mát con mắt, để mà cái người mà họ vào họ chơi, họ coi hoặc họ mua họ cũng có cảm giác giống như mình. Dạ. Chứ còn nó hơi công nghiệp quá thì nó cũng không hay á. Dạ. Ở đây em có để cái rổ nè. Con này nó đang đẻ anh. Em bỏ cái rổ vào để tách mẹ nhưng mà nó nhảy ra. Nó nhảy ra. Đây là những con thân ngắn. Những con thân ngắn thì do cái body nó còn nhỏ nên em tách ra đây để form body nó sẽ bự lên. Dạ. Khi mà nó tròn lên đó thì mình sẽ xuất được thành size thương mại. Bao lâu em để trong đây, bao lâu thì nó đẻ? Tùy vào body nữa anh, đúng rồi, tùy vào số tháng của nó nữa. Nhưng mà một con guppy thì nó có khả năng đẻ từ lúc 2 tháng rưỡi cơ. Dạ. Nhưng mà nó đẻ ít con. Nếu mà mình muốn ghép vào muộn hơn thì lúc đó nó ôm được vài chục trứng thì lúc đó số lượng đẻ nó sẽ nhiều hơn. Dạ. Hay quá. Trong đây anh thấy có hồ để con ốc, có hồ không ha? Dạ, cái con ốc này là con ốc ăn sức ăn thừa anh. Người ta gọi là ốc táo à. Cái này thì anh thấy không thấy mình để oxy ha? Dạ, cá giống thì em không có để oxy. Dạ. Tại sao, để cho nó dễ đẻ hay sao? Dạ, một phần nữa là khi mà mình trang bị oxy này á, nó rườm rà và nó tốn chi phí khá cao. Cho nên em sẽ ưu tiên những con cá form. Tại những con cá giống là nó đã hình thành hết cái hình của nó rồi, cho nên nó chỉ cần nước sạch và không gian nghỉ ngơi của nó thôi. Nhưng mà nó mất oxy như vậy thì nó có bị yếu đi không? Dạ không anh. Đối với con cá bảy màu á là thực tế là nó không cần oxy luôn. Nếu mà mình nuôi với mật độ dày hoặc là mình muốn form cho cái đuôi, cái vây nó to á, thì mình sẽ lúc đó mình xài dòng chảy với lại cái oxy của nó. Nếu có oxy thì nó tốt hơn, nhưng không có oxy thì cá nó vẫn lọc được qua men, cho nên không vấn đề gì cả. Dạ, đó là cái hay của con cá bảy màu này. Ở đây thì anh thấy là nó có nhiều, em có nhiều khay quá ha, nhiều khay đẻ quá ha. Cái này mình có bao nhiêu khay như vậy? Đây thì em có khoảng tầm 9 mét, nó khoảng tầm 250 khay. 250 khay. 250. Dạ. Vậy nếu mà 250 thì hồ mình cũng phải cỡ 200-300 ha? Dạ đúng rồi. Hồ form á. Hồ trên thì hiện tại em đang làm khoảng tầm 350. 350 cái hồ xốp này. Với lại hồ nhỏ này thì em làm khoảng tầm 250. Dạ. Mình muốn làm thêm nhưng mà chưa có không gian nữa. Dạ. Ở đây thì cái này khi mà nó đẻ như vậy nè, rồi xong rồi cái bao lâu thì em cho nó ra hồ, hay là em để trong đây tới lớn lớn em mới ra? Thông thường thì em để cho mái đẻ xong khoảng tầm 1 ngày là em sẽ tách cá ra khoảng tầm cái khay 7 lít. Em dưỡng khoảng tầm 1-2 ngày nữa cho cá nó bơi nhanh rồi em sẽ cho lên hồ luôn. Dạ, còn mái thì mình thay nước luôn, tại vì khi mà mái đẻ nó sẽ có nước ối. Mình kỹ một xíu thì cá nó hạn chế bị nấm hơn cho mình. Dạ. Đó là anh xem nè, thì cái con này là con mái nó đẻ. Nó đẻ cách đây 3 ngày rồi. Đó, sao em với các con qua đây. Đó, em với các con qua đây. Thì con cá này hôm nay là nó đã bơi nhanh rồi. Nó từ ăn ater nó đã bơi nhanh rồi. Thì bây giờ em bắt đầu em sẽ đổ ra một cái khay, cái thùng xốp. Thùng xốp này nuôi cá bột nè. Bây giờ là mình đổ ra. Đó, giờ em đổ cho anh xem luôn nè.
Đó. Cái thùng nước này là em đã chuẩn bị nước mới trong vòng 3 ngày rồi. Bây giờ em cứ đổ vào đây rồi thôi. Bạo lực vậy? Dạ. Nó có theo dòng chảy anh, nó ra thì con cá nó không có bị sao hết. Dạ. Nhiều như vậy mà thả xuống không thấy con nào luôn nha. Dạ đúng rồi, cá bột thì nó khá nhỏ. Mình nuôi cho tới khi nào mà mình phân biệt được trống mái á thì mình bắt đầu tách con trống ra. Bắt đầu lúc đó mình cho lên dòng chảy. Lúc đó thì kích thích con cá nó bơi. Cái vây, cái đuôi nó sẽ to hơn. Đó, cá con thì nó chỉ có bơi như vậy thôi. Nó sẽ nằm trong đây tới lớn luôn hả? Dạ đúng rồi, nó khoảng tầm 1 tháng anh, nằm trong đây khoảng tầm 1 tháng. Dạ. Tính ra nhìn thì thấy nó cũng dễ ăn ha. Nhưng mà có vẻ là cũng không dễ ăn lắm. Nói chung là làm quen rồi thì mình thấy cũng dễ. Nhưng cái khâu mà anh em mới chơi á, đa phần là họ bị vội. Thì họ làm nhanh quá cho nên con cá của nó bây giờ bị yếu. Với lại tâm lý khi mà con cá nó bệnh á thì người ta sợ, người ta cứ chăm mà ấy, con cá nó mất sức nhiều. Chứ còn tụi em nuôi thì thấy nó cứ bình tĩnh thôi, cứ từ từ thôi, từ nó hết đúng không? Dạ đúng rồi, chứ mình đừng có hoảng lên. Dạ. Này là coi Red Ear. Coi Red Ear Ribbon anh. Coi Red Ear Ribbon. Ủa cái bầy này em nuôi nhiều nhỉ? Dạ thường đối với dòng này á, thì anh phải nuôi đông một tí. Dạ, để cho nó tránh trường hợp nó ăn nhiều quá nó sẽ không chịu lên tay. Dạ. Còn vậy nữa? Dạ đúng rồi. Nhiều cái để phải nhớ quá ha. Dạ, nó sẽ có những dòng, nó sẽ có những cái cách nuôi khác nhau á. Nhưng mà nuôi quen rồi thì em thấy cũng dễ, không khó lắm. Có bà phải nuôi đông, có bà thì phải nuôi thưa. Dạ. Có bà thì phải tách ra sớm. Nó cũng nhiều. Bên đây là do đợt cá nó đẻ hơi ít mà em không có gộp bầy chung với nhau cho nên số lượng khá ít một tí. Dạ. Ở cái bẫy màu này nè, anh đi cũng nhiều nơi ha. Anh thấy ở một số nơi á, họ nuôi một cái hồ bạc lớn. Dạ. Rất lớn nha. Xong rồi họ thả cá giống vô. Dạ. Rồi cái cá con nó xè ra ngoài. Rồi cứ họ về cứ lớn họ vớt bán thôi. Dạ. Thì tới khi nào mà cá giống nó già rồi bắt đầu họ đổi cá giống. Thì cái kiểu nuôi như vậy anh thấy anh thấy nó hiệu quả hơn chứ hả? Dạ, em lại không thấy hiệu quả với cái mô hình đó. Ví dụ như anh nuôi một cái dèo lớn như vậy, cá con nó đẻ ra nó chưa kịp rớt xuống nữa thì những con cá khác nó khỏe mạnh hơn nó sẽ ăn. Dạ, phần thứ hai nữa là cá con nó sẽ vô thức một tí là nó bơi ra, nó sẽ bơi vào nữa. Thì đâm ra nó thành thức ăn cho nó. Và cái mà em không thích nhất của cái vèo đó là khi mà anh để như vậy thì con cá nó đẻ ra nó sẽ có nước ối. Nó sẽ ảnh hưởng đối với những con cá khác nữa. Dạ. Và có con đẻ trước con đẻ sau thì cái size của nó sẽ không có đồng nhau. Thì nó sẽ đâm ra cá nó sẽ không đồng size, nó không được đẹp đúng không? Dạ đúng rồi. Thường á, hồi xưa á, nói chung là khi mà anh chưa chơi cá đó, thì anh nghĩ con bảy màu nó dễ để đẻ lắm. Tại vì nhiều người họ cũng nói là con bảy màu, trời ơi, em có biết cái hòn non bộ không? Hay là ngày xưa mới dưới cái mương mình á thì người ta thả bảy màu cỏ, bảy màu mình kêu bảy màu rừng không đúng, bảy màu cỏ đi. Thì cái con bảy màu của người ta đó là để xuống là nó đẻ đầy hết trong hòn non bộ, để đầy hết á. Nên mình có một cái tư tưởng là con bảy màu nó dễ đẻ lắm, nó dễ sinh sản lắm. Nhưng mà khi mà bước chân vào một con bảy màu chuyên nghiệp, mình thấy rằng là không phải như vậy, tức là nó nhiều yếu tố lắm thì nó mới ra được một cái con cá đẹp và nó lộng lẫy. Cho nên là nhiều người khi mà anh đi quay, nhiều người thấy con cá bảy màu giá cao quá, anh nói, trời ơi dễ làm giàu quá, trời ơi lùa gà rồi, trời ơi vân vân. Thì thiệt thì anh không có care, không quan tâm về cái chuyện người ta nói, hay là không quan tâm về giá thành cái người bán lẫn người mua. Bởi vì thuận mua vừa bán thôi, không có ai cho không ai cái gì và cũng chẳng ai lấy của ai cái gì. Đúng rồi. Nên là anh thấy là cái gì mình cũng phải tìm hiểu. Nên anh bắt đầu đi quay thì anh đi hỏi sâu vào vấn đề người ta nuôi, thì anh thấy rõ ràng là để mà thương phẩm một cái con cá, để mà có cái giá như trên thị trường hiện giờ thì tụi em cũng phải mất rất là nhiều công sức, rất là nhiều thời gian. Nhất là cái công sức lai tạo mình, cái chất xám mình bỏ ra cho cái thị trường cá cảnh ở Việt Nam nói chung ha. Và cho cái phát triển về cá bảy màu nói riêng thì anh thấy rằng là tụi em rất là giỏi, rất là đáng ngưỡng mộ. Tại vì thiệt là để mà một cái người mà bỏ vài năm để mình làm cá, để mình đam mê rồi mình mua bán thì ít lắm. Số lượng người thì ít lắm. Bởi vì thị trường cá cảnh ở Việt Nam mình nó vẫn không có phát triển nhiều là vậy. Thường là anh thấy là bán thôi, chứ còn sinh sản lai tạo rất là ít. Rất là ít. Đối với những anh em mà đam mê á, thì người ta vẫn sẽ cố gắng lai tạo ra những cái dòng mới. Là những cái dòng mới càng trên thị trường mà nó
càng đẹp càng lạ thì cái giá thành nó sẽ càng cao anh. Dạ. Nhưng mà đối với mình dựa trên một cái phôi cũ mà mình lai tạo ra được một cái dòng cá bảy màu mới thì tỷ lệ nó thất bại khá cao. Chưa nói tới vấn đề là đẻ ra nó sẽ có nhiều cá mà không có đạt tiêu chuẩn. Dạ, có những dòng mà lai ra chưa chắc nó đã ra được dòng mới, mà lai ra được dòng mới chưa chắc đã được thị trường chấp nhận nữa. Đúng nên rồi. cái phần lai tạo là cái phần khó nhất trong lòng chơi cá bảy màu này. Dạ. Mà khi mình làm ra con đó rồi mình thích lắm ha. Dạ đúng rồi, nó là giống như là kiểu của anh luôn. Của anh là người anh tạo ra cái dòng đó luôn. Và ai chơi cá bảy màu mà người ta mua cái dòng cá đó, người ta sẽ nhớ tới anh luôn. Dạ đúng rồi. Hay quá. Ở đây là mình có con gì ta? Cái này là dòng H Blue Sea Shark đó. Dạ. Này là mái, có vài con trống ha. Đó, nó có vướng lại một con trống đi bông nè. Con trống đi bông nó khá đẹp, nhưng mà nó lại khó thụ tinh được cho nên em không có giữ lại. Dạ. Đẹp quá. Cái này em mê nè. Cái này chắc tương lai là phải làm một cái hồ thủy sinh rồi. Nuôi cái tụi mà Dumbo coi sọt. Đẹp quá. Cái này là Dumbo coi sọt rồi mình có loại rip bông nữa đúng không? Dạ đúng rồi. Rip nó bông sẽ là có rip bông cái cấp nữa. khó hơn nữa. Rip bông thì nó sẽ khó hơn. Hay quá, bây giờ người ta lai tạo, người ta làm trên một con cá rất là nhiều cái kiểu hình, rất là nhiều chủng loại ha. Mà thiệt ra là anh có nuôi bảy màu, anh nuôi cũng khá khá đó. Dạ. Thì anh thấy nó không có như người ta nói nha, tức là mình mua về xong mình đẻ, mặc dù anh thời điểm đó anh có lúc anh bán rất là rẻ, cặp cá nhiều khi anh bán có 10.000. Dạ. Nhưng mà anh thấy chua nha, tại vì cũng phải mất 3 tháng mấy con cá nó mới thành thương phẩm. Dạ, rồi trong quá trình đó mình nuôi mình có thể đứt vốn bất kỳ lúc nào, nó có thể nó bệnh là đi luôn, rồi nhiều cái khác nữa, cho nên là khi mà mình bán ra với giá thành ví dụ như 10.000 đi, thì một bầy cá đó mình đẻ được trăm con, trăm mấy con, thì 10.000 mà tính ra 50 cặp thì có nhiêu tiền đâu. Dạ. Quá trình nuôi 3 tháng rất là nhiều nha, rất là gian khổ, nên là thấy vậy chứ nó không phải dễ đâu, không phải dễ ăn. Mình nuôi cá bảy màu á thì những con mắt đen nó sẽ khá dễ đẻ. Nhưng mà để lên được một con cá theo ý mình mong muốn hoặc là nó đẹp như bố mẹ thì khá là khó. Bắt buộc mình phải lựa lại. Chung là nuôi cái gì nó cũng phải có đam mê là chính. Còn thu nhập thì nó giống như là mình thành quả của mình vậy đó, mình làm thời gian rồi ví dụ như mình có cái thành quả mình làm ra thì khách hàng người ta chấp nhận thì mình, cái đó là thành quả của mình. Dạ. Đó là cá bột khoảng tầm được 1 tháng thì em chưa có tách, nó cũng sẽ chưa bung nhiều cho nên mình nhìn nó sẽ như vậy. Đẹp quá. Dạ. Đây, cái dòng này siêu ngắn, HB Shark. Xinh hà, dễ thương. Anh quay GoPro quen rồi, cái là bắt đầu mình đi qua cái máy ảnh á, nhiều khi mình cấn nút này cả nút kia, cái nó cứ linh tinh lên. Nhưng mà các bạn ở trên kênh thì chắc cũng phải thông cảm. Đó, anh để con bột mà em mới thả hôm qua, con bột này được 2 ngày tuổi thì nó sẽ khá nhỏ. Các bạn thấy con cá bột không? Để mình zoom lại cho các bạn coi một con cá bột. Đó, tí ri vậy đó. Đẹp quá. Đó, đây là em nuôi tới cuối rồi. Đây là cái cuối con đường rồi đúng không? Dạ đúng rồi, đây là cuối rồi. Chung là làm cá thích bày bừa lắm bạn, thích thêm ra. Nhưng mà quan trọng là mình thêm ra như vậy thì mình lo nổi là một cái thu nhập mình có hay không là hai, chứ còn mà thêm ra mà làm không nổi mau gãy lắm. Dễ thương. Tập tính của bảy màu thì nó ham ăn cho nên mình thọc tay vô thì nó sẽ bù lại. Dạ đúng rồi. Có nhiều lúc anh đi quay á, thì có những chỗ họ đã cho ăn sớm rồi đó. Dạ. Cho nên thành ra là mình quay nó không có bù lại. Dạ đúng rồi. Ở đây vô đây là cứ muốn ở đây 1 ngày luôn các bạn. Rồi em mời anh qua ngay cái dãy bên đây nữa ha. Em còn một dãy bên đây, nãy giờ anh em mình chưa có kịp đi á. Dạ. Mình qua bên đó ha. Dạ đúng rồi. Cái này là mình ấp Artemia đúng không? Dạ đúng rồi.
Cái này là em ấp Atomy. Dạ. Nhà em thì ấp 3 bình luôn. Một bình vậy thì mình ấp bao nhiêu lon? Em sẽ dùng cái muỗng như thế này nè. Cái muỗng như thế này. Thì một lần em ấp thì em ấp khoảng tầm 5 muỗng như thế này. 5 muỗng? Dạ đúng rồi. Rồi xong rồi khi mà ấp nở thì mình xả ở dưới hả? Dạ đúng rồi, mình xả ở dưới. Đối với này là mình xả dễ lắm, cho nên là em ưu tiên xài cái này. Là mình có lọc lượt gì không hay là xả? Dạ, cái loại Ater này thì nó chỉ có trứng nổi hết anh. Nó sẽ chìm xuống dưới và khá sạch, cho nên em không cần phải lọc nữa. Dưới đây là trùng chỉ ha. Trùng chỉ thì bạn làm cái khay như vậy, xong nước chạy xuống dưới. Chạy xuống dưới là em thay nước nửa ngày, thay nước một đúng không? lần. Dạ. Đâu có chạy lọc đúng không? Dạ đúng rồi. Cái này thì nó dư thôi, còn cái này có mấy bơm lên trên. Mấy bơm lên đây để cho trùng nó có oxy thôi. Còn cái nước thì mình thay, mình không có chạy lọc ha. Ủa, thông thường là cái trùng nếu mình để như vậy nè, rồi em lấy lên cho cá ăn luôn hay là mình còn sơ chế gì không? Dạ thông thường á thì nếu mà trùng về thì em sẽ trữ trong đây 1 ngày. 1 ngày? Dạ đúng rồi. Cho trong bụng của con trùng nó sẽ oi hết cái đất ra. Có cho nó ăn không? Có cho trùng ăn không? Dạ không anh, mình chỉ trữ này thôi. Xong cái bắt đầu em sẽ hòa với cái nước, rồi em bắt đầu cho cá ăn thôi. Với một lượng vừa đủ. Thì em dùng cái này nè, mình chia trùng cho nó dễ. Đó, cái này là mình chia trùng cho nó dễ. Mình bỏ ở đây xong khoảng tầm 1 phút trùng này mình bỏ thêm nước rồi nữa. Xong mình xịt trùng. Dạ. Mình có thuốc men gì nữa không? Dạ, nếu mà ví dụ như hôm nào mà em cảm giác trùng yếu em xài Coca. Cái này bắt cộng nè. Dạ. Cái này xài ok nè. Dạ, cái này thì nó chống cái sình bụng cho con cá, đa phần em xài cho cá giống là chính. Dạ. Thế lại hôm nào mà cá mà bị thiếu trùng á thì em sẽ ưu tiên em cho cái này vào để bổ sung thêm. Em thấy cũng khá ok. Còn cá con thì em cho một Ater. Artemia này ha. Cá xay bột đó thì em cho ăn Ater. Dạ, ăn full Ater. Còn em có một loại nữa là nếu mà ví dụ như những cái dòng như là những con tô bát anh xem á, để có gốc đuôi cứng, còn cái vây của nó thì em sẽ xài cám này. Này xài cám Pandora. Cám Pandora. Dạ đúng cám rồi. này cũng nổi tiếng nè. Em chỉ xài cho những con cá nào mà đang form thôi. Với lại nó cũng sẽ những con cá nào mà dễ bị cháy đuôi hoặc là cái gốc đuôi của nó không cứng á, thì em sẽ xài. Còn lại là trùng thì thuốc body, còn Ater thì cho cá con. Đó là những cái loại thức ăn em cho. Tức là em cho ăn 100% tức là mỗi ngày em cho ăn bao nhiêu cử và bao nhiêu trùng hay là cám hay là trùng không? Dạ thông thường thì đối với trùng thì em cho khoảng tầm trưa em mới cho, tại khi nắng lên con cá nó khỏe thì em cho ăn trùng. Đối với những con mà em cần thuốc body thôi. Còn lại là đa phần là Ater thì cứ cho thoải mái. Nếu mà buổi sáng em cho rồi buổi tối chiều em cho thêm lần nữa là 2. Còn thay vì những con cá mà ăn trùng thì form vây đuôi thì em sẽ cho bằng cám Pandora, một ngày một cử thôi. Dạ. Con cá nó sẽ không có bị mập quá. Dạ. Nó phát triển nó sẽ cân đối hơn. Dạ. Khu này thì em trữ nước ở đây. Em cực kỳ thích cái kiểu trữ nước như thế này, tại vì do nó có vi sinh nhiều hơn, nó dễ bay clo á, cho nên nước của nó cũng tức là nước em sẽ bơm vô cái thùng đó. Dạ. Rồi em bơm dưới đây, bơm xuống đây luôn. Dạ, ở trên đây thì trữ thêm. Dạ. Rồi xong lấy cái này mình hút lên mình thay. Dạ. Thì ở nhà em thì em xài một cái chuẩn chung luôn là thùng xốp ốp kính. Ở trên thì ốp kính, ở dưới thì chỉ có thùng xốp thôi. Em đang sử dụng thêm mai mốt trong tương lai là em chạy lọc full luôn cho cá nhỏ cá lớn luôn, tức là nó sẽ bung đều hết luôn. Sao em không làm ốp kính đây luôn để cho mình dễ quan sát toàn bộ luôn? Một phần đó là do khi mà ốp kính dưới đây nè, tại vì em sợ thôi, em sợ là cái tay em đụng qua đụng lại kính, hoặc là lâu lâu mình có những cái vật dụng mà nó nhọn á, em sợ bể kính là nguy hiểm, cho nên em sợ vậy. Dạ, tại em hay dựa. Cái phần thứ hai nữa là do để cá nhỏ thì top view, mà có thể là trong tương lai em sẽ nuôi luôn cả kiểu cái side view hết luôn, thì em sẽ bắt đầu thay đổi từ từ. Thì lúc đó thay đổi từ từ là bắt đầu full từ trên xuống dưới giống như trong nhà mình luôn. Dạ. Bình thường thì ở đây nè, cá ví dụ như em bán ra thị trường đi thì em kiếm khách hàng ở đâu hay là khách hàng tự kiếm em? Dạ, thường thì lúc trước em bắt đầu em bán đó, thì em sẽ bán trên Facebook nhiều. Dạ, sau này thì có TikTok nữa. Thì em lâu lâu em rảnh em hay like cho anh em xem. Thì ví dụ như mình like tới hồ nào đó, anh em thích cái dòng nào đó thì người ta sẽ kêu mình dừng lại ở đó, quay riêng luôn. Dạ, thì em bán 2 nền tảng. Và hiện tại thì em cũng đang đi nước ngoài nữa.
À, Dạ đúng rồi. mình đóng ở nước ngoài nữa ha. Dạ đúng rồi. Wow, hay quá. Là trong 2 năm mà bạn có rất là nhiều nguồn khách nè, Dạ. nhiều lượt khách, rất là giỏi. Bên đây thì cũng giống như cá ở những chỗ kia em hả? Cũng giống vậy ha, cũng có những loại như là coi ribbon bông nè, đẹp quá. Rồi ở đây là mình làm full công suất vậy rồi, trong tương lai thì em có tính mình làm thêm gì không? Có thể là nếu mà cái nghề này còn phát triển được thì em sẽ mướn thêm mặt bằng nữa. Mướn thêm chỗ. Dạ đúng rồi, mình về làm chuyên luôn, mình mướn thêm mặt bằng nữa. Hoặc là em cũng đang thích con Lego. Em cũng thích con Lego, hoặc là em cũng có thích con tép nữa. Thì mình có thể tìm hiểu thêm, mình nuôi thêm đó cho nó đa dạng dòng hơn. Tại vì cái tính của em khá là thích cái kiểu làm cảnh á, sinh vật cảnh, giống như em thích thủy sinh. Dạ, thì chơi nhiều cái lĩnh vực như vậy em thích. Ở đây như vậy là em bị quá tải chưa? Em có thấy quá tải chưa? Dạ hiện tại thì chắc chưa anh, tại vì chưa. Em còn rảnh qua phụ anh nữa mà. Em qua em phụ trại bên anh Thông là Su Chao đó. Dạ, do bên đó lâu lâu cũng cần phụ chăm cá nên em rảnh em qua đó. Dạ. Nên là mình chưa bật hết công suất ha. Dạ đúng rồi. Hay quá. Ở một cái nơi mà các bạn thấy hồi nãy giờ mình đi, không biết các bạn thấy không, chứ mà bao nhiêu đây nè, rồi dài tiếp đằng sau nè, rồi trong nhà nữa, mà bạn còn thời gian rảnh luôn. Thiệt rất là giỏi ha. Thì sau quá trình mà mình 2 năm mấy ha, mình nuôi cá bảy màu, thì em có thể chia sẻ cho anh và các bạn biết là quá trình mình, ví dụ như là mình bắt đầu mình mới chơi con bảy màu đi, thì mình chăm sóc như thế nào nè, mình nuôi như thế nào nè, rồi kinh nghiệm như là sơ kinh nghiệm lai tạo này nọ, hoặc là mình khi mà mình nuôi ra rồi thì mình làm sao để mình có thêm thu nhập về nó. Dạ, thì đầu tiên là một người mà mới chơi á, họ chỉ mới chịu thích thôi, mà họ thấy con cá bảy màu đẹp quá họ cũng muốn mua. Thì em khuyên á, là nếu mà gặp em thì thường thì bán là những cái dòng mà nó vừa phải thôi, nó khoảng tầm vài chục ngàn thôi. Thì mình về mình sẽ hướng dẫn khách là mình chuẩn bị nước làm sao nè, rồi mình set up hồ làm sao, rồi vật liệu làm hồ như thế nào nữa, thùng hồ kính nó sẽ như thế nào, rồi khay nhựa nó như thế nào, hoặc là thùng xốp nó như thế nào. Thì từ đó thì khách sẽ tự lựa chọn. Rồi khi mà ví dụ như khách mua những dòng vây đuôi của mình thì mình khuyên là khách nên xài lọc, hoặc là vật liệu lọc nó như thế nào nữa. Sau đó thì khi mà khách đã mua về, mình sẽ hướng dẫn khách thả cá. Đó là hơi chi tiết một tí. Khách thả cá xong rồi thức ăn của khách như thế nào, rồi ăn như thế nào, rồi cách nhìn bịch ra sao. Thông thường thì khách mới tới với em sẽ tư vấn lại, em sẽ không bao giờ bán một con cá khá mắc tiền đâu, tại vì họ không chăm, họ không hiểu hết được. Thì khi mà họ nuôi được vài tháng, nó đẻ ra các con, họ nuôi được các con đó thì bắt đầu sẽ nâng cấp từ từ lên. Tại vì khi anh mua con cá này thì nó sẽ có một cái dòng cao hơn nữa, thì mình sẽ nâng cấp từ từ lên. Dạ, thì trước tiên là mình nuôi đam mê trước đã, thì giống như em rồi. Trước khi có khoảng thời gian làm 2 năm làm chuyên nghiệp luôn thì em cũng có một năm mấy là em chơi thôi. Thì lúc đó em cũng tự học hỏi kinh nghiệm là mình nuôi, thì sau đó mới bắt đầu dám mua con giống cao về. Thì sau này mình mua thì mình cũng đừng nghĩ là kinh doanh, mình cũng nuôi là mình thả cái đam mê mình trước đã. Còn việc mà nó sinh sản nhiều thì bây giờ cái nền tảng nào nó cũng dễ tiếp cận khách hàng, như là Facebook hoặc là Instagram cũng có nữa, hoặc là trên TikTok giờ là thịnh hành nhất. Thì anh cứ quay con cá đẹp thì tự động người ta nhìn thấy, người ta thích thì người ta sẽ hỏi anh, người ta hỏi anh là anh chia sẻ lại người ta, coi như là cái tiền những bước đầu đó là những cái mình có thể lấy tiền đó mình mua con giống khác, hoặc là mình mua thức ăn cho tụi nhỏ là vui rồi. Dạ. Em thì anh thấy lạ hơn mọi người á, tức là phần số đông á, khi mà người ta nuôi cá nè thì người ta sẽ nuôi con cá dòng trung, dòng thường thường thôi. Xong rồi rẻ thì hoặc là người ta bán ra với thị trường với giá rẻ để người ta tìm kiếm tiếp cận khách hàng và nó dễ bán. Thì hầu hết những ai mà họ kinh doanh cá cảnh hoặc là họ chơi cá cảnh tương đối họ đều như vậy hết. Đó là kiếm con cá rẻ thôi nhưng mà đẹp nha, để mà bán ra được. Nhưng mà riêng cá nhân em thì anh thấy rằng là em đầu tư vào
con giống này, đầu tư vào cách nuôi, đầu tư về nhiều thứ để cái giá trị sản phẩm mình nó tốt hơn, nó cao hơn. Anh không định giá được cái con cá của em là nó ở ngoài thị trường nó có phải bị cao hơn hay không hay là thấp hơn hay không. Nhưng mà ở phân khúc giá khi mà anh nghe em nói thì nó cũng tương đối là nó cũng dành cho những bạn mà phải biết chơi, nó biết chơi hoặc là họ chơi lâu. Thì lý do tại sao em lại chọn cái phân khúc đó, hoặc là hay là mình có cái bí quyết nào không? Dạ thì một phần là trước đó em đã khi mà đi làm văn phòng thì lâu lâu cũng có một khoản cũng dư ra, thì lúc đó em cũng không thích những con cá nhỏ luôn, không thích những con cá mười mấy 20 ngàn, em mua cá 200, 300, 400 em mua luôn, thì lúc đó không nuôi được. Nhưng mà thực tế là khi mà mình nhìn vào con cá khoảng tầm vài chục với cá vài trăm nó khác lắm, cái vẻ đẹp nó khác cực kỳ, cho nên mình muốn chinh phục nó. Rồi sau mình khi muốn làm mà con đó. dạ đúng rồi, sau khi mình có thời gian mình tiếp xúc cũng giống như là mình ở với anh của mình, thì những cái dòng cá thông thường mình đã nuôi được rồi, thì bây giờ theo mình thấy thích cái dòng đó và thị hiếu của thị trường dòng đó, và phần nữa là có hậu thuẫn từ anh em thì em tự tin em nuôi những dòng này luôn. Dạ, đó là cái cách mà em chọn những cái loài này em nuôi. Dạ. Khi mà em làm được thành phẩm hay thương phẩm đi, xong rồi khi mà em thương mại thị trường những cái ngày đầu tiên đó, thì có khi nào em gặp feedback của khách hàng chẳng hạn như là cao quá, mắc quá, hay là những cái lời họ gièm pha không? Dạ có khách này cũng sẽ có khách kia, nhưng mà em cũng kỹ những khâu một. Thứ nhất là khi mà vào là em tư vấn trước, rồi em sẽ cho khách lựa chọn nhiều phân khúc. Ví dụ như em cho lựa là phân khúc 100, 200, 300, rồi em sẽ quay cả 3 phân khúc đó luôn. Quay khi nào khách thích thì em gửi nguyên con cá đó luôn. Thì khi mà khách đã đồng ý rồi thì thường thì khách sẽ ít chê. Chỉ có feedback là ví dụ như là con cá của em nó tới nó bệnh rồi, nó yếu rồi, thì em sẽ gửi lại cá khác cho khách thôi. Chứ em ít khi nào mà gửi tới khách bảo là con cá nó không phù hợp với giá trị lắm, tại vì mình gửi đúng luôn. Dạ. Trong cái nghề cá này thì thường là ngày xưa thì người ta sẽ nuôi rất là nhiều loại cá, nhưng mà bây giờ thì anh thấy là các bạn tập trung chuyên môn vào một loại cá. Thì em có nghĩ rằng trong tương lai mình sẽ theo đuổi con cá bảy màu này suốt không, hay là mình sẽ thêm một cái con gì đó, ví dụ như là theo trend hay là gì đó? Dạ, thì những cái năm mà em chơi cá cho tới giờ thì em thấy là anh em Việt Nam mình làm cá rất dữ. Dạ, thường thì đều ra được dòng mới, mà mình thì mới chơi cũng không có đủ kinh phí để mình theo những cái đó, tại vì có những con cá nó họ tính bằng đô nữa cơ. Cho nên mình chỉ theo sau thôi, và em nghĩ cái thị trường này còn khá là rộng. Và em vẫn có thể theo, em vẫn muốn chinh phục nó, nhưng mà bên cạnh đó thì có thể là em sẽ thích, như nãy em có nói anh là em cũng thích con lê cô hoặc thích con tép, thì sau này em cũng sẽ có thêm việc đó. Dạ. Thì mình sẽ tìm hiểu thêm đúng không? Dạ đúng rồi. Ok, thì video đến đây cũng khá là dài rồi nên mình sẽ ngừng video ở đây. Thì cũng cảm ơn các bạn đã xem video từ nãy giờ, và cảm ơn Tuấn Anh sáng giờ đã dành thời gian để dắt anh em mình đi tham quan trại cá của bạn, cũng như là chia sẻ kinh nghiệm về cá guppy ha. Dạ rồi, em cũng cảm ơn anh Tuấn đã dành thời gian nguyên một buổi sáng để ghé thăm cái mini farm của em. Thì các bạn mà xem xong video á, thì nếu mà có thắc mắc gì thì cứ liên hệ cho em, số điện thoại hoặc các nền tảng xã hội em có để ở trên cái phần mô tả. Thì về kinh nghiệm nuôi cá, hoặc là giống như kiểu anh chị có muốn kiếm cá để làm giống á, thì cứ liên hệ với em nha. Em cảm ơn anh chị đã quan tâm và xem hết clip của em ạ. Ok, xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye.